bạn, hôm nay mình sẽ ăn gà chiên giòn nha. Mình ăn chấm kèm với tương ớt, tương cà, kèm với dưa leo. Rồi bây giờ mình sẽ đổ nước ra uống chảo lòng. Uống trước miếng nước mà các bạn, rồi uống mình. Ăn cái cánh gà. Rồi, rất là giòn nha các bạn. Ngọt ngọt luôn. Cái này là mẹ mình chiên. Cái này có ớt gia vị rất là ngon nha các bạn. Cái này có ớt gia vị trong đây. Rồi mới là chấm tương cà. Ngon quá. Ớt da thì giòn, bên trong thì rất là thấm gia vị. Mời các bạn nha. Cái nói chung đấy, con ớt và tương cà rất là vừa ăn. Như là nó là còn chắc cái rồi số cho không lợ. Các bạn thấy chưa? Toàn ôm luôn nha. Rất là ngon. Ăn miếng đường mới đã. Mời các bạn nha. Cái đùi này giòn hơn cái cánh. Cái đùi này rất là nhiều bột. Thôi. Rất là ngon. Mời các bạn nha. Các bạn uống nước nè. Các bạn, mời các bạn ăn với mình. Ngon thực sự. Rồi ăn nè. Mời các bạn thêm miếng nữa mình nha.
ngon. Nước để bên ngoài giòn. Đó, này nha. Thì nó rất là săn và mềm, chắc thịt. Trộn lẫn luôn. Các bạn nó ra nè. Rất ngon. Mình sẽ ăn thử miếng da nha bạn. Với bạn và các bạn của mình nha. Miếng da cũng rất là giòn. Ok, mình xin kết thúc clip tại đây. Nếu như các bạn thấy hay, like, share và subscribe để ủng hộ, đăng ký kênh để ủng hộ mình, cho mình một like và nhấn như nút cái chuông để ủng hộ mình nghe. Bye.